Bạn đã bao giờ tự hỏi tại sao đời người lại đầy rẫy những nỗi đau? Tại sao chúng ta khổ khi mất đi thứ quý giá, khổ vì bệnh tật, khổ vì chia ly, và cả những điều nhỏ nhặt? Đức Phật từng nói, khổ không phải là kẻ thù mà là bài học lớn nhất của đời người. Nhưng liệu chúng ta đã thực sự hiểu khổ là gì và tại sao nó lại tồn tại? Trong video hôm nay, hãy cùng tôi khám phá lời dạy sâu sắc của Đức Phật về khổ. Hiểu để không chỉ vượt qua, mà còn tìm thấy sự an yên trong chính những nỗi khổ thường ngày. Trong lời dạy của Đức Phật, khổ là chân lý đầu tiên trong tứ diệu đế, được gọi là khổ đế. Đây là sự thật căn bản mà ai cũng cần thấu hiểu để bắt đầu con đường chuyển hóa khổ đau. Khổ không chỉ đơn thuần là những đau đớn về thể xác, như bệnh tật hay già yếu, mà còn là những nỗi đau tinh thần sâu sắc, từ mất mát, chia ly cho đến những lo âu, bất an hàng ngày. Khổ trong lời Phật dạy được chia thành 3 loại chính. Khổ, những nỗi đau hiển nhiên và trực tiếp nhất. Khổ là hình thái đau khổ mà chúng ta có thể dễ dàng nhận biết ngay khi nó xảy ra. Đó là những khổ đau thực sự, không cần phải quán chiếu sâu xa mà chỉ cần trải nghiệm trực tiếp cũng đủ để thấu hiểu. Đây là nỗi đau của thân xác và tâm hồn khi bị tổn thương bởi các yếu tố bên ngoài hoặc chính cơ thể mình. 1. Khổ trong thân xác. Đầu tiên, khổ được biểu hiện rõ ràng qua những đau đớn về mặt thể chất. Khi bệnh tật ập đến, mỗi giây phút trôi qua đều là một thử thách. Chẳng hạn, khi bị sốt cao, từng cơn đau nhức len lỏi trong cơ bắp, hơi thở nặng nề, đầu óc choáng váng, tất cả khiến ta cảm nhận sự bất lực trước chính cơ thể mình. Ngoài bệnh tật, tai nạn hoặc chấn thương cũng là dạng khổ dễ thấy. Một vết thương nhỏ như đứt tay, hay lớn hơn là gãy xương, đều làm ta đau đớn. Cảm giác đau này không chỉ làm tổn thương cơ thể mà còn làm tâm trí ta kiệt quệ vì lo lắng và sợ hãi. 2. Khổ trong tâm hồn. Không chỉ giới hạn ở thể xác, khổ còn bộc lộ trong tâm hồn con người. Đó là cảm giác bất lực khi gặp phải những khó khăn ngoài ý muốn, như mất việc, thất bại trong sự nghiệp, hay sự phản bội từ một người ta tin tưởng. Những nỗi đau này thường kéo dài, để lại vết thương sâu trong tâm trí. Ví dụ, khi ta bị mất đi người thân yêu, sự đau đớn không chỉ ở sự chia ly mà còn ở sự hối tiếc về những điều chưa làm được cho họ. Cảm giác này khiến ta như bị bóp nghẹt bởi sự bất lực và vô vọng. 3. Nguyên nhân của khổ. Gốc rễ của khổ nằm ở sự phụ thuộc và dính mắc vào thân xác, vật chất và cảm xúc. Chúng ta xem cơ thể là của ta, mọi sự đau đớn của nó đều tác động mạnh mẽ đến tâm trí. Đồng thời, con người thường khao khát sự hoàn hảo và tránh né đau khổ, nhưng khi thực tế xảy ra khác với mong đợi, ta lại cảm thấy oán trách và bất mãn. 4. Khổ như một bài học tỉnh thức. Khổ, dù là đau đớn, nhưng lại có thể là cơ hội để chúng ta quán chiếu sâu hơn về bản chất cuộc sống. Đức Phật từng dạy rằng, đau khổ là một phần không thể tách rời của kiếp người. Hiểu và đối diện với nó, chúng ta sẽ tìm ra cách để vượt qua, thay vì trốn tránh. Đau khổ là lời nhắc nhở về vô thường. Khi trải qua bệnh tật hay mất mát, ta nhận ra rằng cơ thể này không vĩnh cửu, những gì ta sở hữu cũng không mãi thuộc về mình. Sự thật này, dù phũ phàng, lại giúp ta trân trọng hiện tại và buông bỏ những dính mắc không cần thiết. Đau khổ là bài học về sự chấp nhận, không ai có thể tránh khỏi khổ đau, nhưng chính cách ta đối diện với nó sẽ quyết định mức độ khổ sở. Khi ta học cách chấp nhận và buông bỏ oán trách, tâm trí sẽ trở nên an ổn hơn. 5. Làm thế nào để vượt qua khổ? Nhận diện và chấp nhận khổ đau, thay vì cố gắng lẩn tránh, hãy dũng cảm đối diện với nỗi đau. Điều này không chỉ giúp ta mạnh mẽ hơn mà còn giúp ta nhìn rõ nguồn gốc của khổ đau. Nuôi dưỡng tâm từ bi, khi nhận ra rằng mọi người xung quanh đều trải qua những nỗi đau tương tự, lòng từ bi trong ta sẽ được khơi dậy. Chính tâm từ bi giúp ta vượt qua đau khổ bằng cách chuyển hóa sự chú ý sang việc giúp đỡ người khác. Thực hành thiền định là phương pháp hữu hiệu để giúp tâm trí bình an và không bị cuốn theo nỗi đau. Khi ta học cách quan sát nỗi đau một cách khách quan, nó dần trở nên nhẹ nhàng hơn. Quán chiếu vô ngã, nhận ra rằng thân thể và tâm trí này không thực sự là ta, giúp ta bớt bám víu vào chúng. Từ đó, nỗi đau dần mất đi sức mạnh chi phối tâm trí.
6. Ý nghĩa của khổ trong hành trình tu tập. Khổ chính là bước khởi đầu để nhận ra bản chất thật của cuộc đời. Khi đối diện với nó, ta bắt đầu hiểu rằng không có ai tránh được đau khổ, và việc trốn tránh chỉ làm cho nỗi khổ sâu sắc hơn. Thay vào đó, bằng cách chấp nhận và quán chiếu, chúng ta mở ra cánh cửa đến sự bình an nội tại. Khổ là lời nhắc nhở mạnh mẽ về tính chất mong manh của cuộc sống và thân xác. Từ đó, ta học cách không để những khổ đau tạm bợ ấy che lấp con đường hướng đến hạnh phúc chân thật và sự giải thoát tối thượng. Bạn đã nói, ba chéo ngược, vì sao phải hiểu khổ? Hoại khổ, bản chất của sự mất mát và thay đổi. Hoại khổ là một dạng khổ đau đặc biệt, phát sinh khi những gì chúng ta yêu quý, gắn bó, hoặc xem như là một phần không thể thiếu của cuộc đời dần tan biến hoặc biến đổi ngoài ý muốn. Đây là nỗi đau của sự mất mát và sự bất lực trước tính chất vô thường của cuộc sống. 1. Bản chất của hoại khổ. Con người thường tìm kiếm sự ổn định và mong muốn mọi thứ xung quanh được giữ nguyên mãi mãi. Chúng ta yêu quý gia đình, tài sản, danh vọng, tình cảm, và thậm chí là chính cơ thể mình. Tuy nhiên, mọi thứ trong thế giới này đều tuân theo quy luật vô thường, sinh trụ dị diệt. Sự thay đổi là không thể tránh khỏi. Khi điều gì đó mà ta yêu thương bị mất đi, hoặc không còn như trước, nỗi đau phát sinh từ sự tiếc nuối và luyến ái sâu sắc. 2. Những biểu hiện cụ thể của hoại khổ. Sự mất mát người thân, mất đi một người mà ta yêu quý, dù là do chia ly hay sự ra đi vĩnh viễn, để lại trong ta một khoảng trống lớn lao. Chúng ta thường tự hỏi tại sao điều này lại xảy ra, rồi chìm trong nỗi buồn và tiếc nuối về những kỷ niệm đã qua. Mất đi tài sản, khi tài sản mà ta vất vả gây dựng bị mất đi. Nỗi đau không chỉ ở sự thiếu thốn vật chất mà còn ở cảm giác mất mát công sức, kỳ vọng và sự an toàn mà ta từng gắn bó. Mất đi giá trị tinh thần, đôi khi, sự tan vỡ của một mối quan hệ, sự phản bội, hoặc thất vọng từ người mà ta tin tưởng cũng gây nên hoại khổ. Đây là sự sụp đổ của niềm tin và những mộng tưởng về một điều tốt đẹp. 3. Nguyên nhân dẫn đến hoại khổ. Gốc rễ của hoại khổ nằm ở sự luyến ái và dính mắc. Con người thường chấp vào những thứ mình có, xem chúng như một phần không thể tách rời, và từ đó sinh ra nỗi sợ hãi trước mất mát. Khi mọi thứ không còn nằm trong tầm kiểm soát, sự chống cự trong tâm trí làm nỗi khổ càng thêm sâu sắc. 4. Bài học từ hoại khổ. Đức Phật dạy rằng, để vượt qua hoại khổ, điều đầu tiên là phải hiểu rõ vô thường rằng mọi sự trên đời đều thay đổi và không điều gì thuộc về ta mãi mãi. Sự mất mát là không thể tránh khỏi, nhưng nó không phải là sự kết thúc. Nó là một cơ hội để ta học cách buông bỏ, không quá dính mắc vào vật chất hay cảm xúc, và trân trọng hiện tại thay vì bám víu vào quá khứ. 5. Vượt qua hoại khổ. Nhìn nhận vô thường, hãy nhớ rằng không có gì tồn tại mãi mãi, và chính sự thay đổi cũng là cơ hội để chúng ta phát triển. Thực hành buông bỏ, khi đối diện với sự mất mát, thay vì chìm đắm trong oán trách, hãy xem đó là bài học để rèn luyện tâm không dính mắc. Chấp nhận thay đổi, nhận ra rằng thay đổi là bản chất tự nhiên của cuộc sống, và chính điều này giúp ta chuẩn bị tâm lý để đón nhận mọi biến cố với tâm bình thản hơn. 6. Ý nghĩa sâu sắc từ hoại khổ. Hoại khổ giúp chúng ta nhận ra giá trị thực sự của những gì mình đang có và tập trung hơn vào hiện tại. Khi hiểu rằng sự thay đổi là điều tất yếu, ta không còn cố chấp níu kéo những thứ đã qua, mà thay vào đó học cách sống trọn vẹn trong từng khoảnh khắc. Chính sự thấu hiểu này sẽ dần giúp ta thoát khỏi những đau khổ dai dẳng, mở ra con đường dẫn đến bình an và giác ngộ. Hành khổ, nỗi khổ của sự chuyển động không ngừng và vô thường. Hành khổ là dạng khổ tế vi và khó nhận diện hơn so với khổ hay hoại khổ, vì nó không phải những nỗi đau rõ ràng hay trực tiếp. Hành khổ là sự bất an, phiền não phát sinh từ chính bản chất của cuộc sống, mọi thứ luôn trong trạng thái vận động, thay đổi không ngừng, và không có gì đứng yên hay trường tồn. 1. Bản chất của hành khổ. Trong triết lý Phật giáo, hành là chuyển động, là sự liên tục biến đổi của mọi hiện tượng, cả vật chất lẫn tinh thần. Mọi sự vật trong vũ trụ đều được tạo nên bởi nhân duyên, và khi nhân duyên thay đổi, sự vật đó cũng biến đổi theo. Điều này không ngừng xảy ra, từ khoảnh khắc này sang khoảnh khắc khác.
Hành khổ chính là sự khổ phát sinh từ việc ta không thể nắm giữ hay kiểm soát được dòng chảy này. Mọi thứ trong cuộc sống, sức khỏe, tuổi trẻ, mối quan hệ, tài sản, thậm chí cả suy nghĩ và cảm xúc đều trôi qua, biến mất hoặc thay đổi, khiến tâm ta bất an, hụt hẫng. 2. Những biểu hiện của hành khổ. Thay đổi trong cơ thể. Từ khi sinh ra đến lúc già đi, cơ thể con người không ngừng thay đổi. Khi ta trẻ, ta cảm thấy khỏe mạnh, năng động. Nhưng qua thời gian, sức khỏe suy yếu, cơ thể lão hóa. Sự thay đổi này không ai tránh được, và chính nó tạo ra một nỗi khổ âm ỉ trong lòng nhiều người, đặc biệt khi họ nhận ra mình không còn như xưa. Thay đổi trong cảm xúc con người cũng không ngừng chuyển biến. Hôm nay ta vui, ngày mai ta buồn, có lúc ta yêu đời, nhưng chỉ một biến cố nhỏ cũng có thể khiến ta suy sụp. Sự lên xuống không ngừng này khiến tâm ta khó tìm được sự ổn định. Thay đổi trong hoàn cảnh, môi trường sống, công việc, mối quan hệ, tất cả đều thay đổi theo thời gian. Những gì ta nghĩ là ổn định, bền vững, lại có thể đột ngột mất đi hoặc biến dạng, khiến ta hụt hẫng, lo lắng. 3. Gốc rễ của hành khổ. Hành khổ phát sinh từ sự vô minh, không hiểu rằng tất cả đều là vô thường. Con người thường có xu hướng chấp vào những gì mình yêu thích và xem chúng như vĩnh cửu. Khi nhận ra sự thật rằng mọi thứ đều phải thay đổi, ta không chấp nhận và nỗi khổ bắt đầu nảy sinh. Ví dụ, khi một mối quan hệ tan vỡ, ta không chỉ đau vì mất đi người mình yêu, mà còn đau vì không chấp nhận sự thay đổi này, vì ta đã quen sống trong cảm giác rằng mối quan hệ ấy sẽ mãi tồn tại. 4. Đức Phật dạy gì về hành khổ? Đức Phật dạy rằng, để vượt qua hành khổ, con người phải thấu hiểu và chấp nhận quy luật vô thường. Thay vì chống lại sự thay đổi, ta cần học cách sống thuận theo dòng chảy tự nhiên của vạn vật, bởi mọi nỗ lực để níu kéo chỉ khiến tâm thêm bất an. 5. Làm thế nào để đối diện với hành khổ? Nhận diện sự thay đổi, bắt đầu bằng cách quan sát và chấp nhận rằng mọi thứ đều thay đổi. Hiểu rằng sự chuyển động này không phải kẻ thù, mà là bản chất của cuộc sống. Giảm bám chấp, thực hành buông bỏ những dính mắc quá mức vào vật chất, cảm xúc hay ý niệm về cái tôi. Khi không còn cố giữ những thứ vốn dĩ vô thường, ta sẽ ít bị dao động bởi những thay đổi bên ngoài. Trân trọng hiện tại, sống trọn vẹn từng khoảnh khắc thay vì lo lắng về tương lai hay tiếc nuối quá khứ. Hiện tại là thứ duy nhất mà ta thực sự có. Tỉnh thức và tu tập, thiền định và quán chiếu là cách giúp ta nhận ra và làm quen với bản chất vô thường. Tâm tỉnh thức sẽ giúp ta đứng vững giữa dòng chảy của cuộc sống. 6. Ý nghĩa sâu sắc của hành khổ. Hành khổ không phải để khiến ta đau khổ hơn, mà là một lời nhắc nhở rằng chúng ta không thể thay đổi quy luật tự nhiên. Khi hiểu được điều này, ta sẽ thôi chống lại dòng chảy của cuộc đời, thay vào đó là sự an nhiên, bình thản. Mỗi sự thay đổi không còn là một mất mát, mà là một cơ hội để học hỏi, trưởng thành và tiến gần hơn đến sự giải thoát. Hành khổ dạy ta rằng, hạnh phúc không nằm ở việc kiểm soát mọi thứ, mà ở cách ta đối diện với sự chuyển động liên tục của cuộc sống bằng một tâm hồn rộng mở và bình an. Đức Phật dạy rằng, nhận diện và hiểu rõ khổ là bước đầu tiên để đi đến con đường giải thoát. Nhưng tại sao lại phải hiểu khổ? Tại sao không tập trung ngay vào hạnh phúc, mà phải bắt đầu từ những điều đau đớn, khó chịu? Để trả lời câu hỏi này, chúng ta cần phân tích sâu hơn bản chất của khổ và vai trò của nó trong hành trình giác ngộ. 1. Hiểu khổ để không lầm tưởng về hạnh phúc. Con người thường chạy theo những điều mình nghĩ là hạnh phúc, nhưng thực chất, nhiều hạnh phúc lại chứa đựng mầm mống của khổ đau. Ví dụ, bạn có thể vui mừng khi sở hữu một chiếc xe mới, nhưng niềm vui này không kéo dài. Ngay sau đó, bạn phải đối mặt với những lo lắng về tiền bảo dưỡng, tai nạn hoặc mất mát. Hạnh phúc ngắn ngủi này có thể nhanh chóng chuyển thành nỗi khổ. Hiểu khổ giúp chúng ta nhận ra rằng những gì mình cho là hạnh phúc chỉ là ảo ảnh, không thực sự bền vững. Điều này giúp ta dừng lại, không còn mải mê theo đuổi những điều phù phiếm, từ đó hướng tâm về sự bình an thật sự. 2. Hiểu khổ để nhận diện gốc rễ của đau khổ. Khổ không tự nhiên mà có, nó xuất phát từ các nguyên nhân cụ thể. Đức Phật đã chỉ rõ trong Tứ Diệu Đế rằng gốc rễ của khổ nằm ở tham ái, tân hà, sự khao khát, dính mắc,
mong muốn chiếm hữu hoặc chối bỏ. Khi ta tham cầu, ta khổ vì không đạt được. Khi ta sợ mất đi, ta khổ vì lo lắng, bất an. Khi ta cố gắng né tránh, ta khổ vì phải chống lại những điều không thể thay đổi. Hiểu khổ chính là hiểu được cơ chế vận hành của những nỗi đau này. Một khi đã thấy rõ nguyên nhân, ta mới có thể tìm cách chấm dứt chúng. 3. Hiểu khổ để phát triển trí tuệ và từ bi. Khi hiểu khổ, ta không chỉ thấu rõ bản thân mà còn đồng cảm hơn với nỗi đau của người khác. Điều này giúp nuôi dưỡng lòng từ bi và xóa bỏ sự phân biệt. Bạn sẽ không còn trách móc hay oán giận người làm tổn thương mình, bởi bạn hiểu rằng họ cũng đang đau khổ, cũng đang bị chính tham, sân, si chi phối. Ví dụ, khi một người nói lời khó nghe, thay vì tức giận, bạn có thể nhận ra rằng họ cũng đang chịu áp lực hoặc bất mãn trong lòng. Hiểu khổ giúp bạn nhìn thế giới bằng đôi mắt bao dung, rộng lượng, từ đó các mối quan hệ được cải thiện và tâm hồn bạn cũng nhẹ nhàng hơn. 4. Hiểu khổ để thoát khỏi vòng luân hồi. Trong giáo lý nhà Phật, khổ không chỉ là nỗi đau của đời sống hiện tại, mà còn kéo dài qua vô số kiếp sống. Chừng nào ta chưa hiểu và vượt qua khổ, ta vẫn còn bị cuốn vào vòng luân hồi sinh tử, samsara. Hiểu khổ không phải để chấp nhận nó một cách thụ động, mà để tìm con đường chấm dứt hoàn toàn khổ đau. Đức Phật đã chỉ ra rằng chỉ khi nào ta thấy rõ bản chất của khổ, ta mới đủ quyết tâm để thực hành và đi theo bát chánh đạo, con đường dẫn đến sự giải thoát. 5. Hiểu khổ để sống tỉnh thức trong hiện tại. Nhiều người né tránh việc đối diện với khổ vì cho rằng nó khiến họ bi quan, chán nản. Nhưng thực tế, hiểu khổ không phải để chìm đắm trong nỗi buồn, mà để sống tỉnh thức và trân trọng hiện tại. Khi hiểu rằng mọi thứ đều vô thường, ta không còn lãng phí thời gian vào những điều không quan trọng. Ta sẽ dành sự chú ý cho những khoảnh khắc đẹp, cho tình yêu thương và lòng biết ơn với cuộc sống. Ví dụ, khi đối diện với một người thân đang bệnh tật, thay vì chỉ buồn khổ, ta sẽ biết trân trọng những giây phút còn lại bên họ, dành cho họ sự quan tâm và chăm sóc chân thành. 6. Ý nghĩa thực tiễn của việc hiểu khổ. Hiểu khổ không chỉ là lý thuyết xa vời mà mang lại những giá trị thiết thực trong cuộc sống. Giúp ta đối mặt với khó khăn một cách bình tĩnh, không oán trách hay hoảng loạn. Giúp ta sống đơn giản, ít dính mắc và ít đau khổ hơn. Tạo động lực để thực hành các pháp môn tu tập, hướng tới sự giải thoát khỏi vòng luân hồi. Hiểu khổ không phải để làm ta sợ hãi hay buồn bã, mà là bước đầu tiên để đạt được hạnh phúc chân thật. Chỉ khi nào ta dám đối diện và quán chiếu sâu sắc về khổ, ta mới tìm được con đường vượt qua nó. Khổ không phải là kẻ thù, mà là người thầy dẫn lối, giúp ta nhận ra bản chất thật của cuộc đời, từ đó tìm được sự bình an trong tâm hồn. Khổ không phải là điểm dừng, mà là điểm khởi đầu cho một hành trình mới. Đức Phật ví khổ như bóng tối, nhưng ánh sáng sẽ xuất hiện khi chúng ta dám bước vào và thắp lên ngọn đèn của trí tuệ. Hiểu khổ không khiến cuộc sống trở nên u ám, mà ngược lại, giúp chúng ta nhìn thấy vẻ đẹp thật sự của nó, một vẻ đẹp đến từ sự tĩnh lặng, bình an và giải thoát. Vì vậy, thay vì né tránh khổ, hãy đối diện với nó bằng một tâm thế tỉnh thức. Hãy xem khổ là một người thầy, một người dẫn lối giúp ta nhận ra đâu là giá trị thật sự trong cuộc đời. Chính nhờ hiểu rõ khổ, chúng ta mới biết trân trọng những khoảnh khắc hiện tại, tìm thấy ý nghĩa của sự hạnh phúc đích thực và sống một cuộc đời an nhiên hơn. Nếu bạn thấy nội dung này hữu ích và muốn cùng chúng tôi tiếp tục hành trình khám phá những lời dạy sâu sắc của Đức Phật, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất. Sự ủng hộ của bạn chính là động lực để chúng tôi mang đến nhiều nội dung ý nghĩa hơn. Cảm ơn bạn đã đồng hành và xin chúc bạn luôn bình an, hạnh phúc trên con đường tu tập.